Hứa Khải nhìn Đàm Tùng Vận rồi nói, cưới được người. Buổi phỏng vấn đặc biệt được tổ chức vào đầu mùa thu năm nay, Hứa Khải và Đàm Tùng Vận lại một lần nữa trở thành tâm điểm chú ý của truyền thông. Cả hai cùng xuất hiện trong bộ trang phục tông màu nhã nhặn, anh diện vest xám giản dị nhưng sang trọng, cô chọn chiếc váy trắng mềm mại, mái tóc buộc gọn sau gáy, nụ cười rạng rỡ như nắng sớm. Họ ngồi cạnh nhau, giữa không gian ngập tràn ánh đèn, và chiến thắng một trận chiến vậy. Câu nói ấy, tưởng chừng đơn giản, lại khiến cả khán phòng im lặng trong vài giây. Đàm Tùng Vận khẽ ngẩng lên nhìn anh, ánh mắt cô dường như lấp lánh hơn bao giờ hết. Cô mỉm cười, đôi má hơi ửng hồng, có lẽ chính cô cũng không ngờ rằng Hứa Khải lại nói ra một câu khiến người ta tan chảy đến thế. Chỉ vài phút sau khi video được đăng tải, hàng triệu lượt xem, hàng trăm nghìn bình luận tràn ngập khắp các nền tảng mạng xã hội. Cư dân mạng bàn tán không ngừng, đây là lời tỏ tình sao, anh ấy đang ẩn ý điều gì phải không? Câu nói này mà dành cho Đàm Tùng Vận thì quá ngọt. Từ khóa thăng cưới được người mình yêu và thăng Hứa Khải, Đàm Tùng Vận ngay lập tức leo lên top tìm kiếm. Nhiều fan còn ghép lại khoảnh khắc ánh mắt của hai người khi đó. Anh nhìn cô khẽ cười, để chứng minh rằng giữa họ có một thứ tình cảm không thể che giấu. Người ta bắt đầu chia sẻ lại vô số kỷ niệm cũ, khi họ cùng đóng phim, khi anh giúp cô cầm váy, khi cô cười tươi bên cạnh anh trong buổi quảng bá, hay những lần họ trong đó ẩn chứa cả sự biết ơn lẫn niềm hạnh phúc. Cưới được người mình yêu, nghĩa là cuối cùng mình cũng không phải giả vờ mạnh mẽ nữa. Nhân viên hậu trường từng kể, trước khi quay cảnh khó, Hứa Khải luôn hỏi Tùng Vận, em ổn không? Còn cô thì luôn đáp, chỉ cần anh ở đây. Họ không đòi hỏi công khai, không gây áp lực, chỉ lặng lẽ dõi theo. Bởi trong tim họ, hai người ấy vốn đã thuộc về nhau, dù có thừa nhận hay không. Nhưng Hứa Khải thì may mắn hơn, bởi anh đã tìm thấy người ấy. Người khác lại tin rằng đó chỉ là cách Đàm Tùng Vận khéo léo tránh né truyền thông. Thế nhưng, với những ai đã theo dõi cô đủ lâu, ai cũng biết rằng Đàm Tùng Vận là người sống tình cảm và kín đáo. Cô không bao giờ phô trương cảm xúc, càng không nói ra điều gì khi chưa thật sự chắc chắn. 3 ngày sau buổi phỏng vấn, Đàm Tùng Vận bất ngờ đăng một tấm ảnh mới lên Weibo. Trong ảnh, cô mặc váy trắng đơn giản, đứng dưới ánh nắng chiều, tay cầm bó hoa nhỏ. Dòng trạng thái đi kèm chỉ có vỏn vẹn một câu, thắng rồi, vì trái tim đã chọn đúng người. Ngay lập tức, bài đăng này trở thành hiện tượng mạng. Hàng triệu bình luận dồn về chỉ trong vài giờ. Câu trả lời cho Hứa Khải sao? Trời ơi, cô ấy thật sự đang đáp lại kìa. Hai người này không giấu được nữa rồi. Những người tinh ý còn nhận ra rằng chiếc vòng tay Đàm Tùng Vận đeo trong bức ảnh chính là món quà mà Hứa Khải từng tặng cô trong một chương trình truyền hình cách đây vài tháng. Trùng hợp ư, hay là một lời đáp ngọt ngào mà cô chọn cách nói bằng hình ảnh thay vì lời nói? Các blogger giải trí nhanh chóng vào cuộc. Một tài khoản chuyên săn tin trong giới showbiz đã đăng bài viết dài, khẳng định rằng Hứa Khải và Đàm Tùng Vận gần đây thường xuyên xuất hiện cùng nhau tại cùng một địa điểm. Có nguồn tin nội bộ cho biết họ đã gặp gỡ gia đình hai bên, dù chưa được bùng nổ. Bình luận tràn ngập những dòng, chị nói anh ấy phải không? Lời nói ngọt ngào đến mức tim tan chảy. Và rồi, cô bất ngờ ngước lên camera, đôi mắt sáng long lanh, nói thêm, nếu ai đó nói cưới được người mình yêu là chiến thắng một trận chiến, thì tôi mong rằng cả hai cùng thắng. Khoảnh khắc ấy khiến phòng livestream như nổ tung, dường như đó chính là câu trả lời mà tất cả đang chờ đợi. Các diễn đàn showbiz lập tức mở hàng loạt chủ đề phân tích. Người hâm mộ 90% tin rằng họ đang hẹn hò. Truyền thông, một nửa cho rằng đây là chiêu quảng bá cho phim mới, một nửa tin đây là tình cảm thật. Người trong giới, một vài đạo diễn từng làm việc với họ nói rằng hai người này nhìn nhau là đủ. Biết các bài viết bình luận lan tràn trong thế giới giải trí đầy ồn ào. Nếu họ thật sự yêu nhau, tôi mong họ có thể giữ được bình yên như lúc này. Có những người hợp nhau đến mức chỉ cần đứng cạnh thôi cũng khiến người khác thấy ấm lòng. Hứa Khải, với tính cách điềm đạm, không nói gì suốt nhiều ngày. Nhưng rồi anh bất ngờ đăng lên tài khoản cá nhân một bức ảnh chụp bầu trời xanh, cùng dòng chữ, chiến thắng đẹp nhất là khi hai người cùng nắm tay bước về phía trước. Chỉ một câu, nhưng đủ khiến cả mạng xã hội bùng nổ. Bình luận bên dưới đầy những lời chúc phúc, hai người thật sự đang yêu nhau rồi. Đây là lời hồi đáp cho bài đăng của Tùng Vận. Nếu đây không phải là tình yêu thì chẳng biết là gì nữa. Không chỉ ở Trung Quốc, tin tức về cặp đôi vàng này còn lan ra toàn châu Á. Tại Việt Nam, Thái Lan, Hàn Quốc, Philippines, hàng loạt bài đăng khen ngợi xuất hiện trên các diễn đàn fan quốc tế. Họ không chỉ đẹp đôi trên phim mà còn ngoài đời, mong rằng đây sẽ là một mối tình thật sự, không chỉ là tin đồn. Một trang giải trí Nhật Bản viết tình yêu của họ khiến người ta nhớ đến những mối tình thanh xuân trong phim cũ, nhẹ nhàng, thuần khiết và đầy cảm xúc. Câu chuyện của Hứa Khải và Đàm Tùng Vận khiến công chúng nhớ rằng đôi khi trong thế giới hào nhoáng của ánh đèn sân khấu vẫn có những tình cảm thật sự tồn tại, không cần ồn ào, không cần phô trương, chỉ một ánh mắt, một câu nói và một niềm tin vững chắc. Fan của họ, sau những tháng ngày chờ đợi, cuối cùng cũng cảm thấy ấm lòng. Không quan trọng họ có thừa nhận hay không, chỉ cần nhìn thấy hai người vẫn cười cùng nhau, vẫn đồng hành trong mỗi bước đi là đủ. Nếu trong buổi phỏng vấn hôm đó, Hứa Khải gọi tình yêu là một trận chiến, thì đến giờ phút này, mọi người đều tin rằng anh đã chiến thắng.
Không chỉ vì anh dũng cảm nói ra lòng mình mà còn vì người anh hướng về. Đàm Tùng Vận đã mỉm cười đáp lại bằng cả tấm lòng. Còn với khán giả, chiến thắng ấy không chỉ thuộc về họ mà còn là minh chứng rằng trong thế giới này tình yêu chân thành vẫn có thể tồn tại giữa danh vọng và hào quang. Và nếu một ngày nào đó, Hứa Khải thật sự nắm tay Đàm Tùng Vận bước lên lễ đường, có lẽ không ai bất ngờ nữa, bởi chúng ta đều biết, câu chuyện ấy đã được viết từ rất lâu, bắt đầu từ một ánh nhìn, và được khẳng định bằng một lời nói giản dị, cưới được người mình yêu, cũng giống như chiến thắng một trận chiến vậy.